welcome back to Misamisu channel. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Misamisu cô giáo muối rừng. Trong video ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ đến các bạn chủ đề về tiếp tục chúng ta lại nói về virus corona các bạn nha. Mình sẽ cho các bạn biết là coronavirus bắt nguồn như thế nào, tên gọi của nó có ý nghĩa là gì và các triệu chứng khi nghi ngờ bị mắc bệnh các bạn nha. Đầu tiên mình sẽ giới thiệu đến các bạn tên gọi nCoV. Thì chữ nCoV là viết tắt của chữ gì? Chữ N là viết tắt của chữ novel, có nghĩa là vừa mới xuất hiện, trước đây chưa từng xuất hiện bao giờ. Novel có nghĩa là vừa mới xuất hiện, chưa xuất hiện trước đây bao giờ. Và chữ co đó là viết tắt của chữ corona. Corona xuất phát từ tiếng Latin. Chữ corona trong tiếng Latin có nghĩa là vương miện, hoặc nó cũng có nghĩa là một cái ánh hào quang bao xung quanh mặt trời, hoặc là một cái ánh hào quang bao xung quanh mặt trăng. Vì sao người ta lại đặt tên này cho cái con virus đó? Bởi vì ở dưới kính hiển vi thì cái con virus này nó có hình dạng giống như vậy các bạn. Nó có hình dạng giống như là cái vương miện hoặc là cái vành hào quang bao xung quanh mặt trăng, bao xung quanh mặt trời. Và chữ V tất nhiên là chữ viết tắt của chữ virus. Như vậy nCoV có nghĩa là một con virus lần đầu tiên xuất hiện, trước đây chưa từng xuất hiện bao giờ, và nó có hình dạng giống như ánh hào quang, giống như cái vành nhật hoa bao xung quanh mặt trời, hay là cái vòng nguyệt hoa bao xung quanh mặt trăng. Như chúng ta đều biết thì dịch bệnh do virus corona gây ra bắt nguồn từ thành phố Vũ Hán của Trung Quốc. Thì câu này trong tiếng Anh các bạn sẽ nói là Coronavirus originated in China's Wuhan City. Originate là bắt nguồn từ, và đại dịch virus corona bắt nguồn từ thành phố Vũ Hán của Trung Quốc. Các bạn sẽ nói là Coronavirus originated in China's Wuhan City. Con virus này có thể được truyền từ động vật qua con người, và có thể truyền từ người qua người, cũng như có thể truyền từ động vật sang động vật. Thì câu này các bạn có thể nói tiếng Anh là These viruses were originally transmitted between animals and people. Transmit là truyền nhiễm giữa động vật và con người với nhau thì sẽ là transmitted between animals and people. Như vậy nguyên một câu đầy đủ các bạn sẽ nói là These viruses can be originally transmitted between animals and people. Như mình vừa mới nói là những cái virus này nó có thể truyền nhiễm giữa động vật với nhau, động vật qua con người và con người với nhau. Thì hiện tại đã có những loại virus corona được y học phát hiện là truyền từ động vật sang động vật. Tuy nhiên là những con virus này nó chưa có truyền nhiễm sang con người của chúng ta được. Thì câu này khi nói tiếng Anh sẽ là Several known coronaviruses are circulating in animals. Circulating có nghĩa là nó truyền nhiễm từ động vật này sang động vật khác thành một vòng tròn ha. Several known viruses can be circulating in animals. Và nó chưa có truyền nhiễm được sang loài người của chúng ta. Thì các bạn sẽ nói tiếp là That have not yet infected humans. That have not yet infected humans. Infect là truyền nhiễm. Và những con virus này đã được xác định là truyền từ động vật này sang động vật khác. Tuy nhiên là nó không có khả năng lây sang loài người. Thì các bạn sẽ nói nguyên một câu đầy đủ là Several known coronaviruses are circulated in animals that have not yet infected humans. Tiếp theo đây mình sẽ nói đến triệu chứng. Như vậy khi một người bị nhiễm bệnh do con virus corona gây ra thì triệu chứng là gì các bạn? What are the symptoms? Symptoms là triệu chứng. What are the symptoms? Theo Tổ chức Sức khỏe Thế giới thì những triệu chứng này bao gồm According to World Health Organization, signs of infection include. Infection là sự bị nhiễm bệnh, và những dấu hiệu nhiễm bệnh sẽ là signs of infection. Theo Tổ chức Sức khỏe Thế giới sẽ là according to
World Health Organization. Signs of infection include, những triệu chứng này bao gồm sốt, fever, cough là ho, shortness of breath and breathing difficulties là thở liên tục, thở rất là gấp, thở gấp ha, shortness of breath và khó thở, and breathing difficulties. Như vậy chúng ta muốn nói là theo Tổ chức Sức khỏe Thế giới thì những cái dấu hiệu nhiễm bệnh bao gồm sốt, ho, thở gấp và khó thở. Thì nguyên một câu đầy đủ sẽ là according to World Health Organization, signs of infection include fever, cough, shortness of breath and breathing difficulties. Trầm trọng hơn thì nó có thể dẫn đến bệnh viêm phổi, nó có thể làm suy giảm các chức năng nội tạng và có thể dẫn đến tử vong. Câu này trong tiếng Anh bạn sẽ nói là in more severe cases, ở những trường hợp nặng hơn. In more severe cases, it can lead to pneumonia. Lead to là dẫn đến. In more severe cases, it can lead to pneumonia. Pneumonia là bệnh viêm phổi. Multiple organ failure, suy giảm chức năng của nội tạng. Multiple organ failure and even death, và thậm chí sẽ gây ra tử vong. Even là thậm chí. Như vậy nguyên một câu đầy đủ. Nghiêm trọng hơn, nó có thể dẫn đến bệnh viêm phổi, suy giảm chức năng nội tạng và có thể dẫn đến tử vong. Bạn sẽ nói là in more severe cases, it can lead to pneumonia, multiple organ failure and even death. Thời gian phát bệnh dao động từ 1 đến 14 ngày, có nghĩa là từ thời gian mà bạn xuất hiện các triệu chứng như mình vừa kể trên cho tới khi bạn chính thức tuyên bố bị nhiễm bệnh, nó sẽ dao động từ 1 tới 14 ngày. Thì tiếng Anh chúng ta sẽ nói là the amount time between infection and symptoms. The amount of time, khoảng thời gian, the amount of time giữa between infection and symptoms, giữa lúc bị mắc bệnh chính thức và lúc có xuất hiện các triệu chứng, sẽ dao động từ 1 tới 14 ngày, can range from 1 to 14 days. Như vậy nguyên một câu đầy đủ, khoảng thời gian tính từ lúc bạn xuất hiện các triệu chứng đó cho tới khi bạn chính thức bị nhiễm bệnh sẽ là khoảng từ 1 tới 14 ngày. Thì các bạn sẽ nói là the amount of time between infection and symptoms, range from là dao động trong khoảng, range from 1 to 14 days, dao động trong khoảng từ 1 tới 14 ngày. Hầu hết những cái trường hợp mà bị phát hiện thì họ mất 5 tới 6 ngày để phát bệnh các bạn. 5 tới 6 ngày là khoảng thời gian trung bình mà một người xuất hiện những cái triệu chứng đó cho tới khi họ chính thức bị tuyên bố bị nhiễm bệnh là khoảng từ 5 cho tới 6 ngày. Most infected people show symptoms within 5 or 6 days. Most infected people, hầu hết những người mắc bệnh, show symptoms within 5 to 6 days. Xuất hiện những triệu chứng trong vòng khoảng từ 5 cho tới 6 ngày. Vậy nhưng vẫn có những người họ không có triệu chứng gì cả, mặc dù là họ đã nhiễm bệnh rồi. Mặc dù là đã nhiễm bệnh rồi nhưng vẫn có người không xuất hiện triệu chứng gì cả. Tiếng Anh các bạn sẽ nói là some infected patients do not display any symptoms. Tuy nhiên một vài trường hợp bị nhiễm bệnh họ không có triệu chứng nào cả. However là tuy nhiên, some infected patients do not display any symptoms, không có xuất hiện triệu chứng nào cả, mặc dù họ đã bị nhiễm virus rồi. Despite là mặc dù, despite having virus. Như vậy là trong vlog trước và vlog này, các bạn đã được mình chia sẻ rất là nhiều những từ vựng liên quan tới đại dịch coronavirus của nhân loại chúng ta. Bạn cũng đã biết được những cách để có thể bảo vệ bản thân khỏi cái đại dịch này như thế nào. Mình xin ngừng video này tại đây và hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo của mình. Bạn nhớ subscribe kênh Misamisu cô giáo núi rừng để nhận được những bài học tiếng Anh bổ ích như thế này các bạn nha. Xin chào và hẹn gặp lại.